Rồi, xin chào anh em. Thì có một cái nó cũng mới thì cũng không mới, cũ cũng không cũ. Thì nói về cái còi này thì anh em đội nhóm đó giờ hay bị là mình gắn vô á, thì lâu ngày mình rửa xe hay gì á thì nước nó sẽ vô, nó sẽ bị nhiễm điện tới cái còi. Thì lâu lâu anh em chạy nghe kêu tọt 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 thấy này kia đúng không? Thì hôm nay mình có cái giải pháp mới. Gì cũng không phải mới, nhưng mà có một cách khác. Thì anh em ra hay kêu thợ là đấu trước khóa, nhưng mà qua một cái công tắc, thì mở công tắc đó lên thì mình mới xài được còi. Thì hôm nay mình bỏ cái công tắc đó luôn, mình thay nó bằng một con gờ le đó. Thì mình sử dụng vừa trước khóa và sau khóa luôn. Thì nếu mà anh em tắt thì tắt máy thì nó sẽ tắt luôn, rồi không xài nữa đó. Thì nó hỗ trợ kỹ con gờ lên, nó cũng hỗ trợ cho mình thêm một chút xíu. Thì ở đây có 2 dây, thì một dây là sẽ vô USB. Đây mình chỉ demo cho anh em thôi chứ mình chưa có gắn lên xe khách. Thì anh em đội nhóm thì coi, thì sau này mình cũng gắn giống vậy luôn nha. Thì ví dụ một cái dây này là dây trước khóa, một dây này là dây sau khóa. Dây trước khóa là phải bắt buộc phải có một cái cầu chuyền ngang đây. Thì đó, thì anh em đấu vô giống vậy đó. Thì con người lẹ nó kêu nè, thì anh em nếu mà anh em đấu đúng á thì bấm nó sẽ kêu, thấy không? Rồi nó cũng sẽ bảo vệ cái công tắc ở trong đây của mình luôn. Thì anh em chơi cái còi mà 30 hay 50W á thì lâu ngày nó sẽ hư luôn, nó sẽ hư luôn cái nút, cái dạng nút này. Thì hôm nay mình làm qua một con gờ le đó, thì nó cũng sẽ bảo vệ công tắc của mình. Thì công tắc đó thì công tắc thường thôi, nó cũng có mấy ngàn, thì nó lâu ngày nó cái độ cường độ con này lớn quá thì nó sẽ hơi đứt. Đúng rồi. Thì giờ anh em ứng dụng nó vào con gờ le, nó sẽ bảo vệ, nó sẽ vừa bảo vệ công tắc của anh em, rồi nó sẽ không bị lâu ngày nó hay bị chập điện kêu tọt tọt. Hay xe anh em đang để nó cũng kêu nữa, thì đây là anh em đang chạy nó cũng kêu nữa đó ha. Thì mai mốt anh em đội nhóm mà qua bên mình làm á thì mình sẽ ứng dụng cái này vô cho xe anh em luôn. Wow, con gờ le, dây trước khóa dây sau khóa đầy đủ hết luôn, vừa đủ tiếng cho cây còi, vừa bảo vệ công tắc trên cái còi hú của mình nữa đó. Ok anh em ha, nó ứng dụng qua nè, giờ mình bóp là nó kêu nè đó. Rồi chào anh em.